cho thôi nhiệm vụ đại biểu Quốc hội đối với ông Đặng Quốc Khánh, Chẩu Văn Lâm. Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Đặng Quốc Khánh và ông Chẩu Văn Lâm. Chiều ngày 13 tháng 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã họp để xem xét quyết định về việc cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Đặng Quốc Khánh, Bộ trưởng Tài nguyên và Môi trường thuộc đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Hà Giang, ông Chẩu Văn Lâm, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Tuyên Quang. Căn cứ hiến pháp, luật tổ chức Quốc hội và các quy định pháp luật có liên quan, căn cứ ý kiến của các cơ quan có thẩm quyền, căn cứ tờ trình của ban công tác đại biểu, xét đơn xin thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội của các ông Đặng Quốc Khánh và Chẩu Văn Lâm. Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bỏ phiếu kín và thông qua nghị quyết cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với hai ông này. Trước đó, ngày 3 tháng 8, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp về công tác cán bộ theo thẩm quyền. Ban chấp hành Trung ương Đảng xem xét đơn xin thôi giữ các chức vụ của một số lãnh đạo cơ quan trung ương và địa phương. Trên cơ sở báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và đề nghị của Ban Tổ chức Trung ương đối với các ông Lê Minh Khái, Bí thư Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, Tổng Thanh tra Chính phủ; Đặng Quốc Khánh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Hà Giang; Nguyễn Xuân Ký, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ninh; Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Tuyên Quang, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Tuyên Quang. Ban chấp hành Trung ương Đảng nhận thấy 4 nhân sự kể trên đã vi phạm các quy định của Đảng trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương và các quy định về phòng, chống tham nhũng, tiêu cực, nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng và nhân dân. Các ông này đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công. Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của các ông, Ban chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Lê Minh Khái thôi giữ chức vụ Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, đồng ý để các ông Đặng Quốc Khánh, Nguyễn Xuân Ký, Chẩu Văn Lâm thôi giữ chức Ủy viên Trung ương Đảng khóa 13.